Triển Chiêu không giữ vai cho mình. Nhắc đến Hà Gia Kính, hầu như tất cả khán giả truyền hình thập niên 90 đều nghĩ ngay đến vai Triển Chiêu. Phiên bản Bao Thanh Thiên năm 1993 của Đài Loan đã đưa tên tuổi bộ ba kim siêu quần Hà Gia Kính, Phạm Hồng Thiên lên hàng kinh điển. Có khán giả nhận xét, nếu không đủ ba người này thì không còn là Phủ Khai Phong trong Tam Hiệp Ngũ Nghị nữa. Hà Gia Kính sinh năm 1959, là một diễn viên Hồng Kông. Năm hơn 20 tuổi, Hà Gia Kính đầu quân cho lớp tuyển diễn viên của đài ATV và được ký hợp đồng sau khi tốt nghiệp. Lớp diễn viên của ATV tuy không đình đám bằng TVB nhưng cũng sản sinh được nhiều gương mặt đáng nhớ như Hoàng Thu Sinh, Trương Gia Huy, Vạn Tử Lương và có cả Hà Gia Kính. Thời gian đầu sự nghiệp, Hà Gia Kính hoạt động ở cả Hồng Kông và Đài Loan, tham gia vào các phim có tiếng như Kinh Kiếm Thường Truyền, Thiếu niên Trương Tam Phong, Tư Thiên Ân Tù Lục. Nhưng chưa có duyên nổi tiếng, Hà Gia Kính cùng thời với Lý Liên Kiệt, Thành Long nhưng nổi tiếng muộn. Phải đến năm 1993, khi được chọn vào vai Triển Chiêu và đóng liền 236 tập Bao Thanh Thiên, tên tuổi của Hà Gia Kính mới bắt đầu nổi như cồn hấp từ Hồng Kông đến Đại Lục. So với các diễn viên cùng thời, Hà Gia Kính thực ra không có vẻ điển trai xuất sắc, cũng không có võ thuật thực chiến cao cường. Nhưng dung mạo cương nghị, đáng tin pha lẫn nét thư sinh, dịu dàng của anh vô cùng phù hợp với vai Triển Chiêu, từ đó tạo nên hình tượng kinh điển chưa ai vượt qua được. Các vai diễn trong Bao Thanh Thiên đã mang đến cho bộ ba kim siêu quần Hà Gia Kính, Phạm Hồng Thiên rất nhiều cơ hội trong sự nghiệp. Nhưng sau 236 tập phim, Kim Siêu Quần lại có xích mích với công ty Đài Loan nên bị các vai bao công. Hà Gia Kính là người trượng nghĩa nên nhất quyết bỏ vai nếu không có Kim Siêu Quần. Hà Gia Kính từ bỏ vai diễn đưa anh lên thành sao từ đó. Vai Triển Chiêu sau đó do nhiều tài tử khác như Tiêu Ân Tuấn, Lữ Lương Vệ tiếp tục thủ vai, tuy về tướng mạo, diễn xuất không hề thua kém nhưng vẫn không thể tạo nên tượng đài như Hà Gia Kính. Không đóng Triển Chiêu nữa, Hà Gia Kính chuyển sang diễn các phim khác như Phong Vân 2, Mã Vĩnh Trinh. Đều là dạng vai anh hùng hào hiệp. Hà Gia Kính tâm sự anh chưa bao giờ thấy hối hận khi buông bỏ vai Triển Chiêu trong khi Kim Siêu Quần vẫn theo đuổi vai diễn kinh điển trong nhiều năm. Hà Gia Kính trong các vai diễn khác, phải đến năm 2008, vai Triển Chiêu mới về lại với Hà Gia Kính nhưng khi này bộ ba Bao Trửng, Triển Chiêu, Công Tôn Sách đều đã khá già so với vai diễn họ từng đảm nhiệm 15 năm trước. Tài tử họ Hà sau đó cũng rút khỏi làng giải trí và chuyển sang kinh doanh, để lại nhiều tiếc nuối cho các khán giả hâm mộ anh. Có người từng so sánh trường hợp của Hà Gia Kính với Lục Tiểu Linh Đồng và bày tỏ sự khâm phục với khí phách của Triển Chiêu. Hà Gia Kính và Lục Tiểu Linh Đồng cùng tuổi, đều trở nên nổi tiếng bằng một vai diễn kinh điển. Nhưng khi không còn cơ hội diễn xuất, Hà Gia Kính biết chọn cách buông tay để theo đuổi hướng rẽ khác trong khi Lục Tiểu Linh Đồng vẫn cố bám lấy danh tiếng khi xưa khiến không ít người chỉ trích. Hiện giờ, Hà Gia Kính đã là một doanh nhân chứ không còn là nam hiệp Triển Chiêu nữa nhưng anh luôn khẳng định tính cách mình vẫn như vậy. Tôi có tính cách của Triển đại hiệp, là người tin được, rất đáng tin, tài tử chia sẻ trên nhật báo Huệ Châu. Tuổi xế chiều không vợ con vì lời hứa 30 năm tài tử 60 tuổi đến nay vẫn thi thoảng xuất hiện trước công chúng. Vẻ trẻ trung của Hà Gia Kính khiến nhiều người phải bất ngờ. Trong khi các nam diễn viên kém tuổi hơn như Lý Liên Kiệt hay Châu Tinh Trì mà đã bạc trắng đầu, Hà Gia Kính lại vẫn phong độ, ăn mặc trẻ trung như thời thanh niên. Hà Gia Kính trẻ trung, phong độ như thanh niên dù đã 60. Tuy điển trai và có cơ ngơi giàu có, chàng Triển Chiêu vẫn sống độc thân không vợ không con cái. Thời gian của Hà Gia Kính chủ yếu dành cho công việc, chăm sóc quản lý nhà máy cung cấp thực phẩm sạch do anh sáng lập. Tài tử cho biết đã sớm lựa chọn nhà máy chính là viện dưỡng lão lúc về già và cũng là cậu con trai quý tử của mình. Tôi không buồn với cuộc sống độc thân không con cái, anh khẳng định. Hà Gia Kính chưa bao giờ tiết lộ lý do chọn cuộc sống không kết hôn nhưng nhiều người suy đoán căn nguyên là từ lời hứa với tình phụ Kim Tố Mai. 30 năm trước, Hà Gia Kính và Kim Tố Mai quen biết rồi yêu nhau sau khi đóng phim truyền hình yêu. Hai người trải qua nhiều lần tan hợp rồi sau cùng trở thành bạn tốt của nhau và cũng thề nguyện nếu tới năm 60 tuổi vẫn không kết hôn thì sẽ cùng nhau chung sống. Tới năm 2012, Hà Gia Kính vẫn khẳng định lời hẹn ước năm xưa vẫn còn hiệu lực. Năm nay Hà Gia Kính đã 60 tuổi, anh vẫn chưa kết hôn.
Dù không biết anh và Kim Tố Mai có cùng hưởng tuổi già bên nhau không, nhưng lời hẹn ước của họ vẫn là câu chuyện đẹp và cảm động. Hà Gia Kính và Kim Tố Mai trong bức ảnh chung mới chụp gần đây.